Ok, xin chào các bạn. Halloween sắp đến rồi và bây giờ chúng ta sẽ sử dụng quả bí ngô này làm nên một cái đèn lồng để cùng đón Halloween. Các bạn hãy cùng làm với tôi nha. Ok, thì theo hướng dẫn thì như là sẽ cắt, đầu tiên là sẽ cắt cái miếng trên đầu này ra này, xong rồi cắt các cái lấy hết ruột trong đấy, xong rồi sau đấy vẽ trên cái bề mặt này và đục lỗ trên, đục các cái hình để tạo thành hình mặt người. Đấy là nghe nói như vậy thôi, mình cũng chưa rõ lắm, làm thử xem thế nào. Cái này nhỉ. Xong phần lấy cái bây giờ là xong là cái phần lấy ruột rồi, mình sẽ đến cái phần tiếp theo là phần vẽ. Phần này là phần mình ngán nhất vì không biết vẽ thế nào đây, theo cái liều thôi. Thì muốn vẽ không gì?
Ok, đấy lại thì cái mặt nó sẽ như thế này các bạn ạ. Đấy, thì bây giờ tôi sẽ thử xem nó là làm tiếp xem nó như thế nào. Chỉ đơn giản thôi, mình lấy dao mình chọc vào thôi. Ok, đây là cái mũi trước nhỉ. Đây này, nếu mà có cái dao này như này thì không phải, nhưng mà muốn nó từ đây nó check về phía này, nó cắt về phía này thì lấy cái sống dao này đặt vào đây này. Đấy, nếu không đặt vào đây nó lại trượt sang bên kia. Lần đầu tiên mình làm cái này các bạn, chưa kinh nghiệm, vừa làm vừa rút kinh nghiệm dần thôi. Cái trò này cũng thú vị. Một quả bingo ở đây khoảng bao nhiêu hả Thủy nhỉ? 5 đồng. Đây khoảng 5 đồng, nghĩa là chưa đến 100.000 Việt à? 5 đồng Rẻ hơn. khoảng 170, 3 đồng là 50.000, 51.000. Đấy, thì nó rơi vào tầm dưới 100.000 thôi, khoảng 70 nhỉ? Dạ. Bingo này khoảng 70. Rồi, tỉa xong, lấy cái hình đã. Là làm cái mắt. Này gọi là khai quang điểm nhãn.
Bây giờ đang một mặt người như thế này. À. Đấy, chắc ổn thế đấy. Bây giờ mình sẽ thử tắt đèn đi nhá. Tắt đèn xong bỏ nến vào trong. Ok. Rồi, đây là con pumpkin mà. Mình sẽ khi mình chừa cái đèn vào trong, giờ mình sẽ thử đốt nến. Đốt nến ra xong rồi chúng ta sẽ thắp đèn lên xem như thế nào. Để lấy nến đã. Ok, bật lửa đấy rồi. Ta sẽ bật nến lên. Tao Vân có vẻ rất phấn khởi. Ăn nhìn này. Rồi bây giờ sẽ thử thắp đèn lên thế nào. Em tắt cái đèn ở dưới đấy đi, em với tay em tắt mấy cái đèn này nhá. Bật lấy nước. Wow. Happy Halloween.